Meissen là một thành phố bé nằm bên bờ sông Elbe, nằm cách Dresden chỉ khoảng 25 km về phía tây bắc. Dân số thì chưa đến 30.000 người và diện tích cũng chỉ khoảng 30 km vuông. Tuy nhỏ bé nhưng Meissen lại có một vị trí đặc biệt trong lịch sử của bang Sachsen và nước Đức. Meissen có lịch sử hơn 1.000 năm. Meissen là một trong những thành phố cổ nhất nước Đức. Ngoài ra, Meissen cũng được coi là cái nôi của Sachsen. Thành phố Meissen được xây dựng bởi vua Đức Henry I. Ông đã cho xây dựng lâu đài và thành lập thị trấn Meissen vào năm 929. Từ năm 1423, Meissen là thành phố tự trị của Sachsen. Và Meissen cũng trở thành cái thủ đô đầu tiên của bang Sachsen. Đến tận năm 1464, thủ đô của Sachsen mới được chuyển đến Dresden. Nói đến Meissen thì chúng ta không thể không nhắc đến nhà máy sứ Meissen. Đấy là nhà máy sứ đầu tiên ở châu Âu, được xây dựng vào năm 1710. Và chúng ta cũng cần phải nói đến cái lâu đài Albrechtsburg ở Meissen. Đây là một cái lâu đài hoàng gia đầu tiên của nước Đức, được xây dựng vào thế kỷ thứ 15. Lâu đài thì nó nằm trên cái đỉnh núi ở cạnh sông Elbe, được xây dựng từ năm 1472 đến năm 1525. Để đến tham quan lâu đài thì chúng ta phải đi bộ qua khu trung tâm cổ của Meissen. Ở đây thì ngay trong trung tâm nó có cái chợ họp hàng tuần vào sáng thứ Bảy. Các bạn có thể thấy là trên các cái con phố cổ hoặc là những cái quầy bán hàng thì có rất nhiều cửa hàng bán đồ sứ. Thường là họ bán đồ sứ Meissen cổ và đôi khi thì họ còn cung cấp cả những cái dịch vụ sửa chữa đồ sứ đã bị hỏng. Ở trong trung tâm thành phố thì các bạn cũng có thể nhìn thấy cái nhà thờ Đức Mẹ Frau Kirche với cái tháp cao 57 m nằm ở đằng sau cái khu chợ. Nhà thờ này thì nó được xây dựng từ năm 1205 và sau đó nó bị hỏa hoạn và được xây lại vào khoảng năm 1450 cũng theo lối Gothic. Trên tháp của nó thì nó có cái chuông mà lại được làm bằng sứ, được sản xuất vào năm 1929 nhân cái kỷ niệm 1000 năm của thị trấn Meissen. Trong chiến tranh thế giới lần thứ hai thì Meissen hầu như không bị thiệt hại gì. Tuy nhiên trong lịch sử thì Meissen cũng đã từng mấy lần bị phá hủy, đó là vào thế kỷ thứ 13 khi quân Mông Cổ rút khỏi Meissen, và một lần nữa là trong chiến tranh 30 năm. Và khoảng năm 1647 thì quân Thụy Điển đã đóng ở Meissen và nó cũng phá hủy đôi chút. Và lần bị phá hủy gần đây nhất đó là trận lụt vào năm 2002. Đấy là một trận lụt lịch sử mà nhiều thành phố nằm trên sông Elbe như Praha, Dresden, Pirna, Meissen và Magdeburg đều bị ngập lụt. Khi bước vào trong khuôn viên của lâu đài, chúng ta sẽ nhìn thấy cái nhà thờ lớn của Meissen. Nhà thờ được xây dựng vào thế kỷ thứ 13 và được xây dựng theo cái phong cách Gothic. Gần đấy thì trong nó có cái nhà nguyện. Đây là một trong những nơi chôn cất nổi tiếng nhất của gia đình Wettin. Gia đình Wettin là một cái gia đình giàu có và quyền lực ở nước Đức và đã nhiều năm trị vì Sachsen. Lâu đài thì ngày nay nó là một cái khu bảo tàng. Thì vào trong này thì phải mua vé. Và nó được xây dựng theo cái lối Gothic, và cái đặc trưng của nó thì nó có một cái vòng cầu thang xoắn ốc rất lớn để đi lên phía trên. Đây là các cái tượng của các cái hầu tước và sau này là vua của cái dòng họ Wettin, dòng họ cai trị bang Sachsen. Từ trên lâu đài sẽ có cái view và nhìn xuống thành phố Meissen và cả những cái dòng sông Elbe cùng với những cái cánh đồng phía bên kia rất đẹp. Thì ở Meissen nó còn có một cái đặc sản nữa, đó là rượu vang. Meissen cũng nổi tiếng với những cái ruộng nho ở trên những cái triền núi. Rượu vang Meissen cũng là một trong những cái biểu tượng của Meissen. Cái vùng này thì là một trong những cái vùng trồng nho mà nó ở phía bắc nhất của châu Âu. Đến tham quan Meissen thì chắc chắn chúng ta phải đến tham quan nhà máy sứ Meissen. Đây là nhà máy sứ đầu tiên của châu Âu. Nhà máy thì có từ năm 1710. Thương hiệu sứ Meissen là một trong những thương hiệu thương mại lâu đời nhất trên thế giới.
Nó được đăng ký bản quyền từ năm 1720. Logo đặc trưng của sứ Meissen là những thanh kiếm chéo đặt lên nhau. Đồ sứ Meissen là cái đồ sứ cứng đầu tiên được sản xuất ở châu Âu ngoài Trung Quốc. Trước đây để bảo vệ bí mật thì vua Ba Lan đồng thời cũng là hầu tước trị vì cái bang Giác Rèn đã cho đặt cái nhà máy sứ Meissen ở trong cái khuôn viên của lâu đài Albrechtsburg. Và năm 1861 thì nó mới được chuyển đến vị trí bây giờ là cách trung tâm Meissen không xa, khoảng 2 km. Cái lịch sử xứ Meissen thì nó như sau. Vào đầu cái thế kỷ thứ 18 ấy, thì Friedrich Botger có giả vờ nói với vua Ba Lan khi đó là Augustus II, đồng thời cũng là hầu tước đứng đầu của bang Giác Rèn, là ông ta có thể sản xuất được vàng từ những cái vật liệu bình thường. Thì vua Augustus II thì nghe thấy vậy thì đã giam giữ ông ta để bảo vệ bí mật, vậy yêu cầu ông ta phải sản xuất vàng. Trong nhiều năm ấy, thì Botger đã không thành công trong việc sản xuất vàng. Thế nhưng mà cùng cái thời điểm đó ấy, Schilhaus, một nhà toán học và là một nhà khoa học, thì cũng đã thử nghiệm để sản xuất thủy tinh và đồng thời thì cũng cố gắng làm ra sứ. Thế nhưng mà điều quan trọng là thành phần của ông ấy bao gồm cao lanh, và đấy là một thành phần rất quan trọng của sứ. Mặc dù ông không thành công, thế và ông ấy được giao cái nhiệm vụ là giám sát Botger để sản xuất vàng. Và cho đến tận năm 1707 thì Botger thì miễn cưỡng giúp đỡ ông ở trong các phòng thí nghiệm. Thế nhưng vào năm 1708 thì Schilhaus đột ngột qua đời, và thế cái công thức mà làm sứ lúc ấy đã là gần hoàn chỉnh rồi, đã được chuyển giao cho Botger. Và Botger thì cùng với một số các đồng nghiệp khác ấy, thì ông đã hoàn chỉnh được cái công thức và cái quy trình sản xuất sứ Meissen. Để bảo vệ cho cái bí mật sản xuất cái vàng trắng của vua Augustus thì rất ít công nhân được biết được cái bí mật đặc biệt của cái quy trình chế tạo đồ sứ. Và nếu có biết thì biết được một phần thôi. Do đó trong nhiều năm Meissen vẫn độc quyền sản xuất cái đồ sứ cứng ở châu Âu. Tuy nhiên thì đến năm 1717 thì một công ty sản xuất cạnh tranh đã được thành lập ở Viên do cái Samuel Stolzen, người đứng đầu các thợ thủ công và thợ lò Meissen đã bán công thức bí mật liên quan đến việc sử dụng cao lanh. Và đến năm 1760 thì khoảng 30 nhà máy sản xuất sứ đã hoạt động ở châu Âu. Tuy nhiên thì hầu hết trong số đó đều chỉ sản xuất được cái đồ sứ mềm thôi, và chất lượng không cao được như sứ Meissen. Sứ Meissen ấy thì nổi tiếng là đẹp, sang trọng. Tuy nhiên thì nó cũng rất đắt tiền vì hầu hết các công đoạn của nó đều sản xuất bằng tay. Sứ Meissen thì ngày càng có giá ở các cái cuộc bán đấu giá trên thế giới. Ở Meissen thì hiện nay có khoảng 200.000 cái mẫu sẵn cho các nghệ sĩ để vẽ. Nhân dịp kỷ niệm 300 năm ngày thành lập nhà máy sứ Meissen, nhà máy sứ đã sản xuất 10 chiếc đồng hồ đặc biệt với giá 100.000 euro một chiếc và cũng đã được bán hết ngay. Một trong các cái sản phẩm nổi tiếng của nhà máy sứ Meissen ấy, đó chính là cái bức tường sứ dài hơn 100 mét ở Dresden. Meissen thực sự là một cái viên ngọc ẩn mình của du lịch nước Đức. Các bạn mà đi du lịch Berlin hoặc Dresden thì nên ghé qua nơi đây.